Hôm nay chúng ta sẽ học cách để chạy quảng cáo chuyển đổi ở trên cái TikTok và chúng ta sẽ chạy thông qua cái nền tảng là landing page các bạn nha. Hôm trước thì chúng ta đã tìm hiểu về cách để chúng ta thiết kế ra được một cái landing page như thế này rồi, đúng không ạ? Và khi mà khách hàng xem cái video quảng cáo hoặc là nội dung quảng cáo của chúng ta, khách hàng bấm vào nút mua hàng và khách hàng sẽ điền cái thông tin mua hàng nhé. Đối với landing page chúng ta có thể chạy cho dịch vụ cũng được, chạy cho sản phẩm cũng được. Ví dụ như ở đây mình bán một sản phẩm về thời trang, mình bán một sản phẩm về mỹ phẩm, mình làm một cái khóa học, hay là mình là sale ô tô, hay là mình sale bất động sản, hay là mình bán khóa học vân vân. Chúng ta đều có thể sử dụng nền tảng landing page. Và khi mà khách hàng họ bấm vào quảng cáo và họ đặt mua thì chúng ta sẽ nhận được cái thứ nhất là chúng ta nhận được cái số điện thoại của khách hàng này, chúng ta nhận được cái thông tin của khách hàng, đúng không ạ? Và sau khi mà khách hàng họ điền cái form đấy xong chúng ta sẽ nhận được một cái file data như thế này. Và chúng ta sẽ có thông tin về ngày đặt hàng này, có tên khách hàng, có số điện thoại này, có địa chỉ chi tiết, có số lượng sản phẩm hoặc là dịch vụ khách hàng đặt. Sau đó thì chúng ta sẽ tư vấn và tiến hành là chốt sale. Đấy, hoặc là chúng ta có thể lên đơn hàng cho khách. Đó chính là cái quy trình mà chúng ta bán hàng ở trên nền tảng landing page. Vậy thì cái cách để chúng ta có thể là sử dụng cái video hoặc là nội dung của chúng ta chạy quảng cáo để thu thập cái data như thế này, chúng ta sẽ làm như thế nào thì bây giờ các bạn quan sát nhé. Bước đầu tiên thì chúng ta sẽ mở cái trình quản lý quảng cáo của chúng ta lên. Để tạo cái chiến dịch quảng cáo tăng cái lượt chuyển đổi ở trên landing page hoặc là website, các bạn bấm nút tạo chiến dịch giúp mình nhé. Và chúng ta sẽ click vào ở cái phần lượt chuyển đổi. Ở đây thì các bạn chọn vào cho mình phần đó chính là lượt chuyển đổi ở trên trang web. Các bạn sẽ đặt tên cho chiến dịch này, lượt chuyển đổi nhé. Thì ở đây mình sẽ đặt theo là tên sản phẩm và mình đặt theo ngày để dễ quản lý. Đấy, nếu như được thì các bạn có thể là đặt theo cả cái tên của các bạn nữa. Trong cái trường hợp mà ví dụ như một tài khoản này có 2-3 người chạy cùng lúc thì các bạn nên đặt tên để có thể là dễ kiểm soát. Với cái phần ngân sách thì các bạn sẽ tắt 3 công tắc này cho mình nhé. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để đặt ngân sách nhóm. Các bạn ấn vào nút tiếp tục để chuyển sang phần tiếp theo. Rồi ở trong cái phần số 2 này chúng ta sẽ có cái nhóm quảng cáo số 1 ha. Nhóm 1 này thì mình sẽ target vào thời trang. Và các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ cần phải thiết kế một cái API để gọi là pixel. Cái này hay còn gọi là kết nối dữ liệu để chúng ta có thể là trả kết quả về trên quảng cáo. Thì các bạn sẽ bấm vào nút bắt đầu giúp mình nhé. Ở đây chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta thiết lập. Khi mà chúng ta bấm vào cái nút là bắt đầu thì nó sẽ hiện ra là add website của bạn này. Thì đây chính là cái trang giới thiệu sản phẩm mà chúng ta đã thiết kế xong. Các bạn sẽ sao chép cái đường link trang giới thiệu sản phẩm mà chúng ta dán vào đây. Các bạn sẽ kiểm tra đúng cái trang sản phẩm nhé và ấn vào nút tiếp theo. Lúc này chúng ta sẽ có hai cái nền tảng, đó chính là Shopify, WooCommerce, tức là thông qua các cái đối tác. Và thứ hai chúng ta sẽ thiết lập thủ công. Ở đây thì mình đang sử dụng cái nền tảng là landing page, thế nên là mình sẽ chọn thiết lập thủ công nhé. Các bạn sẽ ấn vào nút tiếp theo giúp mình. Và ở đây thì các bạn sẽ chọn cho mình đó chính là về cái phần là TikTok Pixel. Đấy, nếu như bạn nào mà sử dụng API sự kiện cũng được, chúng ta sẽ kết hợp cả hai. Đấy, còn trong trường hợp mà chúng ta không có dữ liệu, chúng ta có thể chọn TikTok Pixel. Thì cái này nó sẽ thiết kế kiểu đơn giản hơn cho các bạn. Ấn vào nút tiếp theo giúp mình nhé. Ở đây thì các bạn sẽ tiến hành là đặt tên cho Pixel nhé. Rồi mình sẽ đặt cho nó một cái tên Pixel. Rồi mình sẽ đặt cho nó là mã sản phẩm cộng với landing page. Ấn vào nút tạo giúp mình nhé. Sau khi các bạn đã tiến hành là tạo cái pixel xong thì nó sẽ hiện ra một cái dãy mã. Cái này đó chính là mã pixel. Các bạn sẽ sao chép cái mã này. Tiếp đến các bạn quay lại trình chỉnh sửa landing page và các bạn sẽ tiến hành là bấm vào nút chỉnh sửa cái trang giới thiệu sản phẩm này. Đó, chúng ta sẽ sửa cái trang này bằng cách là vào trong cái mã nguồn của nó. Và các bạn sẽ bấm vào nút là ở đây nó có cái bánh răng cưa. Các bạn bấm vào nút thiết lập thì các bạn sẽ thấy có chữ là mã JavaScript. Các bạn dán cái pixel mà chúng ta vừa sao chép được vào đây nhé. Dán vào đây. Và các bạn để ý dưới cùng thì nó sẽ có cái cột là TikTok load và có khoảng một cái dãy chữ in hoa. Thì đây chính là cái pixel. Các bạn sao chép cho mình cái dòng này. Các bạn click xong ô là mã chuyển đổi ấy. Thì ở đây các bạn nhớ dán vào cho mình ở cái phần là TikTok Pixel ID nhé. Chúng ta dán vào đây giúp mình này. Và sau đó thì các bạn sẽ tiến hành là xuất bản cái trang này. Để chúng ta có thể theo dõi được lượt mua hàng, các bạn nhớ làm thêm một bước. Đó chính là chúng ta sẽ xuất bản và chúng ta cũng phải dán luôn vào cái trang cảm ơn. Tức là khi mà khách hàng họ đặt một đơn hàng, đúng không ạ? Ví dụ như vậy đi, mình sẽ đóng vai khách hàng, mình sẽ đặt một đơn hàng. Thì rõ ràng là sau khi mua xong thì nó sẽ chuyển qua cái trang cảm ơn này, đúng không? Vậy thì mình cũng phải sửa cái trang cảm ơn này bằng cách mình sẽ sao chép cái trang cảm ơn này. Mình quay lại trình chỉnh sửa và mình sẽ tìm cái trang này nhé. Và sau đó mình sẽ tiến hành là mình chỉnh sửa builder và mình tương tự thì mình sẽ dán cái mã pixel vào đây. Tương tự thì mình sẽ sao chép cái mã pixel và dán vào trong trang cảm ơn luôn. Như thao tác thì giống như mình vừa dán vào trong cái trang chính. Và sao chép và mình sẽ chọn vào mã chuyển đổi. Tiếp tục thì mình sẽ ấn vào nút xuất bản để tiến hành là lưu cái mã pixel này lại để nó có thể đo lường được cái người vào trong web này. Sau đó thì mình sẽ ấn vào nút tiếp tục. Đến cái mục quản lý cấu hình thì các bạn nhớ bật cho mình cái mục là so khớp nâng cao tự động lên giúp mình nhé. Để nó có thể so khớp được cái thông tin của khách hàng. Và các bạn ấn vào nút tiếp theo để chuyển qua mục thứ 3.
Ở đây chúng ta sẽ có một phần là thiết lập sự kiện. Các bạn click vào ô là khởi chạy trình tạo sự kiện để chúng ta chuyển qua cửa sổ thứ ba. Đối với cửa sổ này các bạn nhớ phải hoàn thành cho mình một cái bước, đó là tạo sự kiện mẫu. Bởi vì nếu như chúng ta không tạo sự kiện mẫu thì con API của Pixel nó không thể biết được cái hành động nào là hành động mua hàng và khách hàng nào là khách hàng có nhu cầu. Thế nên các bạn phải nhớ cho mình và làm kỹ cho mình bước này nhé. Ở phần sự kiện theo trang các bạn sẽ ấn nút thêm sự kiện giúp mình. Và chúng ta sẽ chọn sự kiện đầu tiên là sự kiện lượt truy cập URL. Đây các bạn nha, các bạn nhìn kỹ này, ấn tiếp theo giúp mình nhé. Sự kiện đầu tiên mình thiết lập thì mình sẽ thiết lập là cái lượt xem nội dung, tức là một người xem quảng cáo bấm vào cái trang này thì nó sẽ tính là một cái lượt xem nội dung, đúng không ạ? Và mình sẽ dán cái trang giới thiệu sản phẩm vào, tức là cái trang chính của chúng ta luôn. Chúng ta dán vào đây. Ở đây thì mình sẽ ấn vào nút không kèm giá trị nhé. Mình sẽ ấn vào nút không kèm giá trị các bạn nhé. Mình sẽ thiết lập nhanh. Đấy. Các bạn cũng có thể là cài theo cái SKU tên sản phẩm cũng được. Đấy, trong trường hợp là ví dụ như các bạn chọn giá trị trên trang thì các bạn có thể chọn vào cái giá bán của sản phẩm. Thôi mình sẽ cài cái giá luôn. Đấy, các bạn có thể chọn vào giá này. Thứ hai nữa là cái phần ID nội dung của chúng ta, hoặc là nội dung ở trên trang thì các bạn có thể chọn vào tên sản phẩm được. Và các bạn có thể là chọn vào mục là SKU và bấm xác nhận giúp mình nhé. Thì đây là cái sự kiện đầu tiên là chúng ta phải thiết lập. Cái sự kiện số 2 các bạn thiết lập cho mình là các bạn sẽ chọn cho mình là lượt truy cập URL luôn. Nhưng mà loại sự kiện số 2 này thì các bạn sẽ chọn cho mình là lượt hoàn tất đăng ký. Và ở cái hoàn tất đăng ký này thì các bạn nhớ là dán cho mình cái link trang cảm ơn. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà khách hàng họ đặt một cái đơn hàng á thì nó sẽ đổ về cái trang cảm ơn, đúng không ạ? Các bạn nhớ sao chép cho mình trang cảm ơn nhé. Dán vào đây giúp mình này và nút xác nhận. Thì cái sự kiện số 2 này chúng ta là sự kiện của trang cảm ơn. Tiếp đến các bạn làm thêm cho mình một sự kiện nữa. Bây giờ chúng ta đã có 2 sự kiện là hoàn tất đăng ký và xem nội dung rồi. Ở phần tất cả sự kiện các bạn bấm nút thêm sự kiện và các bạn sẽ chọn cho mình là sự kiện số 3 mình thiết lập là nhấp vào nút. Và ở đây mình sẽ click vào cái nút mua ngay này, đúng không ạ? Và mình ấn nút tiếp theo nhé. Loại sự kiện số 3 thì mình sẽ chọn là nhấp nút. Các bạn chọn cái giá trị là Việt Nam đồng, tiền tệ là Việt Nam đồng. Nội dung thì mình sẽ chọn là kính râm nam nữ nhé. Và các bạn sẽ chọn là SKU cụ thể và ấn nút xác nhận. Như vậy là mình đã thiết lập xong 3 cái sự kiện chính. Đó chính là thứ nhất, có bao nhiêu người click vào trong cái trang này. Thứ hai, có bao nhiêu người click vào các cái nút. Thứ ba nữa, có bao nhiêu người là người ta sẽ bấm hoàn tất đăng ký và mua hàng. Thì mình chỉ thiết lập 3 cái bước cơ bản vậy thôi. Và mình ấn nút hoàn tất thiết lập. Rồi các bạn sẽ tiến hành ấn nút thoát ngay sau khi các bạn đã tiến hành cái pixel xong. Các bạn ấn nút tiếp theo giúp mình nhé. Để chắc chắn là cái sự kiện của chúng ta đã thiết lập đúng cách và cái hệ thống nó sẽ ghi nhận được dữ liệu, các bạn nhớ bấm vào nút là sự kiện truy cập kiểm thử. Và ở trong cái sự kiện truy cập kiểm thử này thì các bạn sẽ thấy là các bạn sẽ xuất hiện cho mình ở một cái phần rất là quan trọng, đó chính là chúng ta phải đặt mẫu đơn hàng. Bằng cách nào? Bằng cách là các bạn sẽ quay lại ở cái trang giới thiệu sản phẩm của chúng ta nhé. Đây, các bạn quay lại ở cái trang giới thiệu, trang chính ấy, các bạn sao chép link. Sau đó các bạn sẽ dán vào đây và bấm vào nút tạo mã QR giúp. Sau khi mà xuất hiện mã QR thì bước tiếp theo các bạn phải làm là các bạn sẽ sử dụng cái điện thoại của chúng ta, bật camera ra và các bạn sẽ quét cái mã này và các bạn đặt thử một cái đơn hàng để coi là cái sự kiện của chúng ta thiết lập thực sự nó đã đúng cách hay chưa. Và các bạn nhớ cuộn hết cả cái trang nhé. Thì các bạn có thể thấy được là mình sẽ đặt thử một cái mẫu, một cái đơn hàng. Ok chưa? Mình sẽ đặt thử một cái đơn hàng và mình đã thấy được là ở đây thì nó bắt đầu nó ghi nhận lại những cái sự kiện và nó bắt đầu là nó ghi nhận lại cái dữ liệu ở trên cái website của chúng ta. Được chưa? Để chắc ăn thì mình sẽ đặt một đơn, 1 đến 2 đơn gì đấy cũng được. Các bạn đặt càng nhiều thì càng tốt thôi. Thì nó sẽ hiểu được cái sự kiện tiêu chuẩn của chúng ta. Như vậy thì mình đã thấy là bây giờ thì sau khi mà mình đặt thử thì mình thấy là cái sự kiện của mình nó đã xuất hiện ở đây rồi. Được chưa? Và mình thấy là ok, cái sự kiện của mình nó đã thiết lập đúng cách. Và mình quay lại đây, tiếp tục mình ấn nút tiếp theo hoàn tất. Ok, và sau khi mà các bạn đợi một lúc thì nó sẽ hiện cái phần kết nối dữ liệu của các bạn vào đây. Các bạn sẽ chọn sự kiện tối ưu hóa, các bạn nhớ click vào cho mình là lượt hoàn tất đăng ký nhé. Và ở đây thì các bạn cũng có thể là đặt cái CPA cho mỗi cái lượt chi tiêu của bạn. Tức là các bạn cũng có thể là đặt cái giá thầu dựa trên là mỗi cái lượt chuyển đổi của bạn. Ví dụ như ở đây mình sẽ để là mỗi chuyển đổi là 40.000 chẳng hạn đi. Rồi các bạn kéo xuống phía bên dưới thì các bạn sẽ có một cái phần là ngân sách. Thì các bạn sẽ đặt cái ngân sách hàng ngày mà các bạn muốn chạy. Ví dụ như ở đây thì mình sẽ chạy ngân sách khoảng 500.000 đồng một ngày. Và các bạn ấn vào nút tiếp tục thì nó sẽ có một cái phần là tạo quảng cáo. Ở cái phần tạo quảng cáo này thì các bạn sẽ bấm nút là sử dụng tài khoản TikTok để phân phối Spark Ads. Và các bạn sẽ chọn đúng cái tài khoản mà các bạn muốn chạy quảng cáo nhé. Ví dụ mình chọn tài khoản này. Đó. Và các bạn sẽ tiến hành là chọn cái bài đăng ở trên TikTok.
Rồi lúc này thì các bạn sẽ lựa chọn cái video mà các bạn muốn dùng để chạy quảng cáo ở trên cái nền tảng TikTok. Ví dụ như mình sẽ chọn 2 cái video này chẳng hạn đi ha. Mình sẽ chọn 3 cái video này các bạn nha. Đây, mình chọn 3 video này. Và mình sẽ dán cái đường link là trang giới thiệu sản phẩm vào đây. Đó thì các bạn sẽ ấn vào nút xem trước để có thể là kiểm tra cái quảng cáo của chúng ta nhé. Và như vậy là mình thấy là cái điểm đến là đã hợp lý rồi. Ở phần bổ trợ tương tác thì các bạn sẽ có thể là bấm vào nút tạo giúp mình nhé. Thì các bạn có thể chọn một số những cái nút sau đây. Ví dụ như có thể là chọn banner này, hoặc là có thể chọn một số những cái đếm ngược. Đấy, ví dụ như mình chọn cái đếm ngược chẳng hạn đi. Ví dụ như mình sẽ chọn cái nhãn dán là sale đón Tết free ship toàn quốc chẳng hạn đi. Các bạn có thể chỉnh được cái to nhỏ ở đây này, mình thấy như vậy là hợp lý rồi, mình xác nhận nhé. Và cuối cùng thì các bạn sẽ đến cái phần đó chính là lời kêu gọi hành động. Thì ở cái phần lời kêu gọi hành động này các bạn click vào đây nhé. Các bạn bấm nút xóa tất cả giúp mình. Ở đây thì mình sẽ chọn những cái ví dụ như là mua kính flash sale này. Đó, nó sẽ có những cái nút như thế này, ưu đãi độc quyền vân vân. Mua ngay chẳng hạn, đặt hàng ngay này. Thấy những cái nút này nó sẽ có cái khả năng chuyển đổi cao. Và cuối cùng thì các bạn sẽ tiến hành là kiểm tra lại các cái nội dung quảng cáo của chúng ta và các bạn sẽ ấn vào nút phát hành giúp mình. Và sau khi các bạn đã tiến hành là hoàn tất xong thì các bạn sẽ tiến hành là ấn vào nút phát hành quảng cáo và các bạn sẽ đợi cái chiến dịch quảng cáo của chúng ta xét duyệt nhé. Và các bạn sẽ theo dõi về cái chỉ số về ví dụ như là lượt mua hàng bao nhiêu này, rồi chi phí cho mỗi cái chuyển đổi là bao nhiêu, và chúng ta sẽ theo dõi cái hiệu quả quảng cáo và chúng ta sẽ có những cái cách để phân tích dữ liệu và tối ưu quảng cáo. Như vậy thì mình đang hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tạo một cái chiến dịch chạy quảng cáo chuyển đổi từ TikTok đổ data về landing page để chúng ta có thể gia tăng doanh số rồi nhé. Và các bạn nhớ làm theo và thực hành để chúng ta có kết quả tốt nhất.